お前はもう死んでいる。What's up, guys? Today I have another news about once in a century a flooding hits Australia. So yeah, an emergency support is being sent to remote parts of Australia's northwest, which are experiencing record flooding. Is said to be the state of Western Australia's worst ever flooding, causing swathes of land to become an inland ocean. We've seen the Australian Prime Minister visiting one of the remote towns at the West Australia. Những đội cứu hộ đã được đưa đến những nơi ngập lụt để cứu những người ở phần đông bắc của Australia. Người ta nói rằng đây là một trong những cái đợt lũ lụt tệ hại nhất cho đến giờ ở Australia. Một số người cho rằng tổng thống Minister của Australia đã đến một thị trấn bị ảnh hưởng bởi lũ lụt. That's it for today. Đấy là những gì tôi có thể nói đến hôm nay. Xin chào, tạm biệt, goodbye, have a nice day.